Xin chào, các bạn đọc tiêu đề video rồi đúng không? Hôm nay chúng ta sẽ nói về những lỗi edit video của người mới. Bắt đầu thôi. Ok, chúng ta sẽ đi thẳng vào luôn. Lỗi đầu tiên của những người mới khi edit video đó chính là không edit video. Ở đây mình sẽ không nói những dự án mà kiểu thúc đích các bạn phải làm ngày mai ngày kia phải trả nhé. Chúng ta sẽ nói những dự án, những cái project video mà chúng ta đi quay về và rồi những footage đấy nó nằm mãi mãi ở đó và không bao giờ chúng ta động vào cả. Ví dụ đây, mình có chiếc ổ cứng 4TB từ năm 2018, trong này nó chứa rất nhiều project, những chuyến đi du lịch, những chuyến đi quay phim chụp ảnh của mình mà về footage nó nằm nguyên đấy, không bao giờ mình động vào. Lý do mình không động vào ấy thì là tại vì mình lười và mình ngại. Mình tin đây cũng là trường hợp của rất nhiều người. Khi các bạn đi quay về các bạn sẽ thấy là ôi giời ơi, bây giờ phải kiểu duyệt qua hàng trăm GB footage này, xong sắp xếp từng tí một vào với nhau, nó hơi mệt. Thế nên là thôi chúng ta không làm nữa. Tin vui là các bạn sẽ có một cách để xử lý vấn đề này. Đó chính là các bạn nên dựng video ngay sau khi các bạn đi về. Nói chung là dựng video sớm nhất có thể. Tại vì khi mà các bạn đi quay ấy, các bạn sẽ có một cái gọi là niềm cảm hứng, vui thích và phấn khích khi chúng ta đi quay những shot đẹp đúng không? Các bạn nên cố gắng giữ những cái niềm cảm hứng đấy để đưa nó vào cả việc dựng video nữa. Nếu mà quá lâu khi các bạn đi quay về các bạn vứt đấy, 1 tháng, 2 tháng sau các bạn mới quay ra dựng ấy, thì thứ nhất các bạn sẽ quên mất là việc các bạn quay những cái shot đấy để làm gì, sắp xếp những cái shot quay của các bạn như thế nào, và quan trọng nhất là các bạn mất đi cái hứng để dựng cái video đấy. Còn nếu các bạn về cái lôi hết footage ra cho trong máy tính và bắt đầu ngồi vào dựng luôn thì sao? Thì các bạn sẽ giữ được cái niềm cảm hứng từ lúc các bạn đang đi quay. Chỗ này chỗ kia vẫn đẹp quá, quay cái này cái kia hay quá, và dựng thôi. Vấn đề thứ hai liên quan đến việc cắt và dựng video luôn, đó chính là các bạn cắt theo nhạc quá nhiều. Trước đây mình đã từng nói về việc là muốn tạo hiệu ứng thị giác và thính giác ấy, thì chúng ta có thể cắt vào những cái đoạn mà beat nhạc mà thay đổi, chúng ta cắt vào đấy. Tuy nhiên nếu mà cả cái video các bạn sẽ cắt hết vào những cái beat nhạc đấy, vào đoạn drop này, đoạn lên này, thì nó sẽ hơi chán anh em ạ. Tại vì người xem khi mà họ thấy cái gì đấy nó trở thành một cái quy luật nhất định rồi, họ sẽ expect là ok 1 giây nữa, 2 giây nữa khi một đoạn nhạc này nó drop một cái thì chúng ta lại chuyển cảnh. Hay là khi nó êm đềm một tí là mọi người sẽ nghĩ là đoạn này chắc là không có chuyển cảnh gì đâu, không cần phải expect gì hết. Từ đấy sẽ dẫn đến cho người xem thấy video hơi chán. Đây là lời khuyên của mình ý, là đừng cắt hết vào các beat nhạc. Để làm việc này thì siêu dễ thôi, anh em zoom to cái track nhạc phía dưới ra. Sau những cái đoạn mà đã cắt theo beat rồi thì anh em hãy nhớ để cho người xem một chút bất ngờ về việc là beat drop tại sao nó không chuyển cảnh. Việc mà video của bạn trở nên khó đoán hơn ấy thì nó sẽ thú vị hơn cho người xem và thú vị hơn cho cả việc các bạn dựng nữa. Đó, đấy là cách thứ hai. Lỗi thứ ba của những video editor mới đó chính là không trả về Rec 709 trước khi dựng video. Vì mình dùng máy Sony nên mình sẽ nói đến chuyện quay bằng S-Log trước anh em nhé. Cái quá trình chỉnh màu ấy, trừ khi các bạn đã có một cái lắc nào đấy vứt thẳng vào S-Log 3 hay vứt thẳng vào S-Log 2 nó ra màu đẹp luôn. Còn không ấy thì lời khuyên của mình khi chỉnh màu cho mọi video thì đó chính là chúng ta phải có 2 layer. Một layer đầu tiên là layer để correct màu. Ở trong cái layer này chúng ta sẽ chuyển màu từ S-Log 2, S-Log 3, C-Log, F-Log, H-Log. Nói chung là tất cả các loại log về Rec 709, tức là cái màu bình thường mà khi mắt bình thường chúng ta nhìn thấy. Để chuyển về cái này thì siêu dễ thôi, ở trong mọi phần mềm, ví dụ như là trong Final Cut các bạn có thể bấm vào setting này xong rồi chọn cái LUT để chuyển từ S-Log 3 về Rec 709. Trong DaVinci hay Premiere chúng ta đều có lựa chọn này hết. Nhưng nếu bằng một cách nào đấy mà các bạn không tìm thấy cái lựa chọn này trong phần mềm của các bạn ấy thì lời khuyên của mình là lên website chính thức của hãng máy ảnh mà các bạn đang dùng, tải về cái LUT màu, chuyển từ S-Log 2, S-Log 3, F-Log, H-Log, C-Log sang Rec 709. Sau khi chuyển từ các loại log về Rec 709 xong, chúng ta sẽ bắt đầu đi đến bước mà chỉnh sáng, chỉnh tối, sau đó đúng độ sáng, độ tối mà chúng ta muốn. Rồi sau đấy chúng ta mới add thêm một cái adjustment layer khác lên để chúng ta bắt đầu chỉnh màu cho cái video. Lợi ích của việc làm hai cái adjustment layer để chỉnh màu và correct như này thì đó là các bạn có thể quay về nếu các bạn chỉnh màu sai hay không đúng theo ý muốn của các bạn, hoặc đơn giản là các bạn muốn cái lắc của các bạn add vào nó nhạt màu hơn đi thôi, hay là chỉnh những cái kiểu siêu nhỏ tí ở trong từng layer một, kỹ càng và dễ dàng sử dụng hơn nhiều anh em ạ. Đấy là lỗi thứ 3. Sang lỗi thứ tư. Rồi, lỗi thứ tư là cái lỗi mà mình vừa mắc phải ngay ở trong cái video trước, đấy chính là âm thanh hỏng anh em ạ. Nếu các bạn đã xem cái video vừa rồi của mình ý, thì sẽ có vài đoạn tiếng to này, vài đoạn tiếng nhỏ này, vài đoạn tiếng bên trái này, vài đoạn tiếng bên phải này. Một lời xin lỗi sâu sắc gửi đến anh em. Cái này không trách ai được, trách mình tại vì mình là người edit video cuối cùng. Nó xảy ra như thế là tại vì mình chỉ nghe cái âm thanh khi edit video đấy qua loa. Qua loa ở đây không phải là nghe một cách hời hợt nhá, mà là mình chỉ nghe qua cái loa của cái máy tính thôi. Thế nên là nhiều đoạn nó thiếu của track bên trái mình không nghe thấy, nhiều đoạn nó thiếu track bên phải mình không nghe thấy. Mình vẫn chỉ nghe thấy là lời nói, tiếng nói lên xuống các thứ như thế thôi. Quá buồn. Nên lời khuyên của mình dành cho anh em là khi nào edit video anh em nên kiếm cho mình một tai nghe tử tế. Thậm chí là không cần tử tế đâu,
Một cái tai nghe chơi game như này cũng xong anh em ạ. Tại sao à? Tại vì nhiều lúc khi anh em nghe qua cái loa bình thường của máy tính nhá, anh em sẽ thấy tiếng nó phát ra thôi và anh em ngồi ở đằng xa. Nhưng với những người xem video ấy, rất có thể là nó sẽ thiếu track ở bên trái, thiếu track ở bên phải. Đã khá nhiều lần rồi có một vài bạn comment lên video của mình là tại sao video của anh em nghe bằng tai nghe chỉ nghe thấy tiếng ở bên trái hoặc là chỉ nghe thấy tiếng ở bên phải. Một hiện tượng khá là đáng buồn và xin hứa là nó sẽ không xảy ra trong video của mình nữa. Tuy nhiên, tìm cái tai nghe mới là bước thứ nhất để xử lý cái lỗi này. Bước thứ hai đó chính là các bạn nên đi vào phần mềm của các bạn, kiểm tra các track âm thanh video. Nếu mà nó chỉ có bên trái thôi thì các bạn nhớ là click lật nó sang cả bên phải để chúng ta nghe cả hai tai được tiếng. Nếu nó bị noise quá thì nhớ noise đi một chút. Nếu nó bị clip thì thôi, nhưng mà những vấn đề này chúng ta sẽ nói về sau trong một cái video dài hơn, chi tiết hơn. Còn bước 1 thì là kiếm một cái tai nghe xịn và nhớ track lại các track âm thanh trong video anh em nhé. Lỗi cuối cùng cũng chính là bước cuối cùng trong việc edit video luôn, đó chính là xuất video. Mình đã từng phạm cái lỗi đấy, chính là mình nghĩ là phải xuất video chất lượng cao nhất, dung lượng lớn nhất thì khi up lên nó mới đẹp. Nhưng mà không, mình đã nhầm anh em ạ. Ở trong cái thời đại này khi mà chúng ta phải up video lên rất nhiều nền tảng như là YouTube, Vimeo, Facebook, Instagram, TikTok, đủ các thể loại nền tảng như thế thì nếu anh em up cái video dung lượng quá lớn lên thì chính những cái nền tảng đấy nó sẽ nén cái video lại cho anh em, và nhiều lúc nó sẽ nén theo cái kiểu mà anh em không muốn. Đây cũng chính là lý do nhiều người hỏi mình tại sao mà quay video ra đẹp như thế nhưng mà khi up lên ý, thì nó lại không đẹp, nó lại hơi bị mờ mờ một tí. Vậy nên các bạn có thể sửa bằng cách là xuất video đúng theo định dạng mà cái nền tảng đấy nó muốn. Mình sẽ ví dụ cho các bạn nhé, là đây, đã nghiên cứu đây rồi anh em ạ. Ví dụ lên YouTube các bạn nên xuất là H264 file MP4 hoặc là MOV. YouTube có thể cho các bạn up video lên đến 85 megabit trên giây, nhưng mà gọi là recommend và tốt nhất là các bạn nên up video ở gọi là cái bitrate là 8 megabit trên giây thôi. Tiếp đến là Instagram vẫn là H264 MP4 MOV 500 kilobit hay kilobyte kbps trên giây. Tiếp đến là TikTok vẫn là H264 MP4 và MOV. Có thể cho up lên đến 25 megabit trên giây, nhưng các bạn tốt nhất là 516 kilobit trên giây. Đấy, cơ bản nó là như thế. Chi tiết hơn ý, thì mình sẽ để nó hiện ra ở trên này và dưới phần mô tả của video để cho các bạn biết là nếu xuất video trên nền tảng nào chúng ta nên xuất theo cái định dạng như thế để lên cái nền tảng đấy nó không bị bóp lại nữa và nó không bị giảm đi chất lượng ngoài việc các bạn mong muốn. Nhớ nhé, đừng than, video xuất ra nặng chưa chắc lên nó đã đẹp và nó còn tốn thời gian để các nền tảng xử lý hơn nữa. Nên là nhớ xuất đúng anh em nhé. Còn thôi, đấy là 5 lỗi và 5 cách khắc phục những thứ mà mình vẫn đang gặp phải. Mình tin cũng rất nhiều người gặp phải nữa. Còn không biết anh em ở đây có gặp vấn đề gì trong chuyện edit video, xuất video nữa không? Comment ở dưới cho mọi người biết với nhé. Bây giờ thì video đây là hết rồi. Bye bye.